Nè, dưới đây là nước này, đây bà con thấy không? Đấy. Trong đây là tôi làm cái đế này, để nước đế của đất này mới loạn. Đây là cái đế này, đế rác vô đây để cho nó đổ kênh chứ có nước này. Đây là toàn bộ lá thảo dược này, đây toàn bộ thảo dược này, nấm này, nấm ủ rồi ta lấy ta ăn bữa cây này. Đấy. Bà con nha, đây là cà chua tôi gieo ra được 10 ngày này, đã bắt đầu trồng nha, bà con thử nha. Đế trên đây nha, dưới là nước. Đây là dưới trên nước dồn xuống dưới đáy thùng, sau cây nó lớn này nó tự nó hút lên. Bắt đầu từ nay là để đã được 10 ngày nha, rưỡi đến lúc thu hoạch nha, lại nha. Qua hơn tháng mà là quả đó này, đây quả tua này nha. Đấy. Tháng nữa là không đến tháng. Cà chua được chua muối quả tua, cà chua lúa này, quả hoa quả này. Đấy. Hoa lắm lắm này. Còn để bắt đầu mới ra hoa nhiều. Đây, hoa quả cây mô rồi bắt đầu nó đang ra hết. Đây, hoa.
thì mới bắt đầu đậu nhiều. Quả này quả lớn. Còn thêm đây. Tại sao mà cây của tôi trồng trong cái xô chậu đi mà tốt thế này không? Thì là dưới đây là tôi bổ nước này, đây bà con nhìn thấy này. Đấy nước đấy, đây là tưới, bà con cứ tưới đến đây phải là nước nó ngừng lại là cây mình đỡ phải tưới chăm sóc nha. Chứ việc tưới ngày 2-3 ngày là tưới một lần nữa. Đấy nước này, đấy nước này, bà con thấy nước này. Nước này nước tưới nó dồn xuống đây, bây giờ nó đầy rồi, người ta không phải tưới trên đây nữa. Bà con mạnh khỏe nha. Nè, tôi trồng cái này mà bà con không xem tôi là tôi không đứng lên nữa đâu đấy. Bà con thấy tôi khổ sở không? Đây nha, hẹn gặp lại tháng sau nha. Giờ thu hoạch mùi nha. Giới thiệu tất cả mọi người nha. Trong quá trình trồng nay là hơn 2 tháng nha, đã đến ngày thu hoạch này. Hôm nay bắt đầu là tôi chỉ cành chỉ lá thì tôi loại quả ra, còn nhìn mới lắm quả này. Bắt đầu là tôi cắt đấy, thành trái chín trái hồng đều có cả nha, ăn bằng rất chỉ là thấp thôi. Sau khi ta cắt xong lá, ta dọn sạch rồi bắt đầu ta thu hoạch để ta nấu ăn nha. Bà con rửa nha, tôi thu hoạch nha. Đây là con thấy chùm này, coi chưa? Đây bà con nhìn này, đấy có một chùm nha, đấy có to này, đấy bà con thấy đẹp không, to chưa?
tôi mới thu hoạch lần nào thôi nha, bà con theo dõi ăn lần 2 lần 3 tôi đến nay đến Tết luôn nha. Bà con nhớ nha, đang là rất nhiều quả này. Đấy. Nhiều chưa? Đấy. Đây, tôi cắt ít quả ăn thôi nha. Đây là điểm chín, đây là ăn được lâu dài. Còn đây cắt một hai quả là nó cay nha. Mình thấy nhiều. Bữa ăn ta chỉ cần lấy là gì nha, ta lấy điểm chín ta ăn tiếp. Còn cái thứ thu hoạch này